Coochie down to the socks like I'm Biggie Popper. Baby. Keep your girl head in my Tommy box. Hello các bạn, mình là Hot Slam đây. Mình đã quay trở lại với restock của tháng 10. Và đợt restock này nếu như mà bạn mua với đơn hàng từ 100.000 thì các bạn sẽ nhận được một túi quà như video nha. Slam đầu tiên là slam kẹo thỏ trắng. Và đây là một loại kẹo sữa ở bên Nhật và mình lấy ý tưởng từ loại kẹo đó. Và với cái slam này thì sẽ đi kèm với lại hai cái jam như các bạn đã thấy, đó là jam thỏ trắng và jam kẹo hồ lô. Chiếc slam của em này là một chiếc slay rất là đặc dẻo, các bạn có thể bóp được luôn và bóp rất là đã nữa. Và khi mà các bạn càng kéo thì slam sẽ càng phồng phì và sizzly hơn nha. Và slam này sẽ có mùi trà sữa cho các bạn, siêu thơm đó. Kế tiếp là một mẫu slam với chất slam mới ở bên shop mình, đó là chất Cloud Cream. Nhưng mà cái chất này thì nó soft và cực kỳ mềm so với cái chất Cloud Cream mà mình đã từng làm. Và mình rất là khuyến khích các bạn nên thử cái chất slam này nha, bởi vì nó siêu đã luôn á. Và mình đã tìm ra được cái công thức để mà làm cái chất slam này, nó giống như là ice slam nhưng mà nó là Cloud Cream đấy các bạn. Đó, các bạn có thấy mình bóp không? Các bạn có thể cảm nhận được cái độ mềm của cái slam này. Và slam sẽ không có bị rơi tuyết ra tay khi chơi và sẽ có mùi bạc hà nhé. Cơm chiên thập cẩm là một loại slime mà được các bạn rất là yêu thích luôn. Và lần này mình đã restock lại với số lượng chưa đến 10 hũ nha. Cho nên là các bạn hãy nhanh tay rin cái em này về nếu như mà các bạn thích nhé. Và đây là một cái chất microflow rất là giòn và chơi không có bị rơi xốp hay là gì hết. Và bóp nổ siêu đã tay luôn á. Và slime sẽ có mùi dưới nha các bạn. Vì là restock tháng 10 cho nên là mình sẽ làm những cái slime liên quan đến là mùa thu hoặc là Halloween một chút. Và đây là một cái em slime thiên thần và sẽ có những cái phim mô táo và lá mùa thu và một cái charm bé thiên thần rất là dễ thương luôn. Và đây là một cái chất basic rất là creamy, đặc và dẻo. Các bạn có thể pop bong bóng và tạo bong bóng chơi rất là đã luôn á, và nổ rất là đã tay. Và slime này sẽ có mùi đào nhé các bạn. Và đây là một cái DIY về chủ đề Halloween, đó là nạo của zombie. Và các bạn có thể chơi với cái chất slime basic màu xanh này trước. Sau đó các bạn có thể trộn với lại cái clay hình cái nạo như thế này. Đó, các bạn có thấy mình nặng giống thật không? Và slime sẽ có kèm với lại một cái bịch nút sốt màu đỏ để cho các bạn tự trang trí. Và một cái charm hình con mắt nha. Và sau khi mà các bạn trộn lại thì nó sẽ ra một cái chất slay rất là dẻo, càng kéo càng phồng phì. Và cái bộ DIY này các bạn chơi rất là lời luôn, vì nó sẽ có thể trở thành 2 hũ lần đó. Và slime sẽ có mùi sô-cô-la rất là thơm nhé. Và mẫu slime của em này cũng là chất Cloud Cream Soft luôn. Và mình đã làm ra 2 mẫu để cho các bạn có thể lựa chọn. Và mình thấy mẫu này cũng rất là dễ thương luôn ý. Như các bạn cũng đã biết thì Mochi thì mình cũng đã có một mẫu slime màu trắng rồi. Vì là Halloween cho nên là mình đã tạo ra cái phiên bản giới hạn. Và cái mẫu slime này thì có rất là ít nha các bạn. Và nếu như mà hết hàng thì mình sẽ không restock lại nè. Và cái chất border màu đen này sẽ có kèm theo đó là lá giác vàng và những cái phimo charm cho các bạn về tự trang trí nha. Và slime sẽ có một mùi hoa anh đào siêu thơm luôn.
Và đây là bộ DIY thứ hai trong đợt Discord này của mình. Và cái mẫu slam này thì ở phía dưới chất màu nâu là chất Snowfish, còn ở phía trên màu trắng với màu hồng đó là chất slime nhé các bạn. Và mình có một cái clay, đó là cái clay bánh waffle như thế này, và những cái Fimo và cái clay kem cho các bạn về tự trang trí như là mình trang trí như thế này nha. Đây là thành quả sau khi mà mình đã trang trí xong, và mình thấy nó hơi rối rối một xíu hay sao á, nhưng mà cũng ok. Và sau khi mà các bạn trộn lại thì nó sẽ ra được một cái chất slime no fix, càng kéo thì slime sẽ càng phồng phì, các bạn có thể bóp được và bóp rất là đã luôn nha. Và slime sẽ có mùi dâu nhé các bạn. Banana Fish là một mẫu slime cuối cùng trong đợt restock lần này. Và mẫu slime này thì mình lấy ý tưởng từ bộ phim anime đó là Banana Fish. Và slime này là chất basic kết hợp với lại sốt marshmallow và những cái sốt màu nâu, và có kèm theo những cái Fimo, đó là Fimo cá và chuối. Và slime này thì chắc chắn nghe mùi chuối rồi. Và cái chiếc slime của em này thì cũng rất là đặc dẻo và creamy, kéo rất là đã và bóp bong bóng siêu to luôn. Trước khi up video này thì mình đã có up những cái mẫu slime lên Shopee H.com rồi, cho nên là nếu các bạn mua hàng thì hãy lên Shopee của mình và mua hàng nha. Và mình muốn thông báo đó là trên Shopee mình đã có cập nhật đơn vị vận chuyển đó là Grab Express, cho nên là những các bạn ở thành phố Hồ Chí Minh có thể đặt hàng trên Shopee và nhận hàng ngay ở trong ngày luôn. Nó sẽ rất là tiện lợi và có thể áp mã để được free ship luôn nha. Và các bạn cũng có thể nhắn tin qua Instagram, đó chính là hot.slime để được mình tư vấn và chỉ dẫn rõ hơn nha. Cảm ơn các bạn đã xem hết video này, và đừng quên nhấn cho mình nút like và đăng ký kênh YouTube của mình nha. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp các bạn những video sau. Bye bye!